Hello, xin chào mọi người nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách mình tìm cái phụ tùng cho những đời xe cũ á. Trước tiên thì mình vào cái trang web là rockauto.com. Đó. Thì ở đây người ta đã phân loại sẵn theo rất là nhiều cái hãng xe và đời xe. Mình có thể tìm nhanh. Mình đang ví dụ là chiếc Siren Kit đời 1997. Nó tương đương với con Vitara ở mình á. Thì cái phiên bản này nó có hai phiên bản là 1.6 và 1.8 lít, thì mình chọn là 1.6 lít nha. Đó, thì ở đây họ sẽ liệt kê sẵn ra cho mình một loạt tất cả các phụ tùng theo từng bộ phận nha. Thì mình sẽ demo một cái bộ phận, đó là cái dây cao áp. Thì ở đây mình sẽ thấy nè, họ đã phân cho sẵn cho mình ba cái loại cho cùng một phụ tùng, đó là hàng tiết kiệm, hàng tiêu chuẩn và hàng premium. Đó, thì cái hàng premium mình có thấy chiếc NGK này, thấy không? Cái bộ NGK là hàng hiệu suất cao này. Đấy, mình cái bộ này mình đang sử dụng và cũng nhiều anh em đang sử dụng, cái rất là tốt. Nên hôm nay mình sẽ đi sâu vào cái bộ này nhé. Thì ở đây nó có chữ info, mình nhấp vào đấy thì nó sẽ có các thông số của cái bộ này. Đó, đây là cái ở trên cùng là cái mã này 8120, và ở dưới là họ có cái mô tả rất là rõ cho mình cái này là chất liệu là gì, cái lõi là bao nhiêu và họ sử dụng những cái công nghệ gì trong cái bộ dây này. Đây ạ, đây là cái bảng thông số của nó. Ngoài ra thì chúng ta có thể tìm được rất là nhiều cái chi tiết phụ tùng thay thế cho tất cả các loại xe đời cũ ở trên cái trang web này. Mình lấy cái mã, sau đó mình lấy chép cái mã này mình sang Amazon và mình tìm cái mã Amazon nhé. Đấy, mình nhấp vào NJK8120. Đó, đây là cái trang đầu tiên luôn nè, đây là Amazon Choice luôn nè. Có nghĩa là đây là một cái hàng mà nó chất lượng nó rất là tốt. Đấy, được Amazon khuyến cáo sử dụng. Thì khi mà mình nhấp vào đây thì mình check fit lại một lần nữa, mình sẽ thấy là cái này nó fit với cái phiên bản là Siren Kit 1997 nha. Sau đó mình mua thì mình sẽ sao chép cái liên kết của cái link này và mình có thể gửi cho một đơn vị ship nào đó. Mình thì chọn cái đơn vị Fado. Đây ạ, đây là cái app Fado nhé. Nếu bạn nào có những cái đơn vị khác thì cũng có thể là gửi cái link này cho đơn vị đó họ báo giá. Hoặc nếu có Fado thì làm theo cái này. Mình mở cái app Fado lên và mình nhập vào cái thanh tìm kiếm ấy. Rồi mình dán cái link khi nãy vào, link của Amazon đó. Mục đích mình dán lên Amazon là để nó báo cái giá về cho mình. Đây là cái báo giá cuối cùng của mình nè, là 1.680 mấy nghìn đó. Đó, và nó có đánh giá 4.7 sao, 4.7 trên 5 sao là rất là cao nha mọi người. Và cái Amazon, cái Faro này á, họ có thêm một số cái thông tin chi tiết, ví dụ như là đánh giá người bán rồi ở dưới nè. Đó, đây là một lần nữa rất là rõ ràng chi tiết cho mình. Và nếu mà mình muốn mua thì mình nhấp vào mình mua. Đấy, đây là cái giá cuối cùng của mình nha. Phương thức tìm cái mã sản phẩm và tìm link hàng trên Amazon, sau đó mua hàng về, ship hàng về thì mình có thể áp dụng với nhiều mẫu xe và nhiều phụ tùng khác nhau.